Hello, xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Hôm nay thì mình sẽ review tiếp một cái em tai nghe, đó chính là iFox Aurora nhá. Còn cái Elite Rocker này trước thì làm video rồi, cái tai nghe hình tai thỏ. Hôm nay mình sẽ làm video về em tai này nha. Mình đã cầm trên tay em tai nghe iFox Earbuds Aurora. Cái em này thì đang được bán ở trên Lazada với giá là 319.000 đồng. Tuy nhiên vào ngày 27 tháng 3 thì em tai này sẽ được bán với giá là chỉ có 188.000 đồng thôi. Như vậy rẻ gần một nửa. Link mua sản phẩm này thì mình sẽ để ở bên dưới phần mô tả video nha. Đây chính là hình dáng bên ngoài của em tai nghe Aurora. Đó. Nó có một cái hộp nhìn khá là đẹp. Đây chính là bên trong tai nghe. Các cái thông số của cái em tai nghe này thì đằng sau có ghi rất là rõ, như ví dụ như là cái em tai nghe này nó sẽ dài là 1,25m và cái giải tần rival của nó sẽ là 10mm nha các bạn. Ngoài ra thì âm lượng tối đa của em tai nghe này thì nó sẽ ở trong ngưỡng là 100 decibel cộng trừ 3 và sử dụng cổng jack là 3.5. Có hỗ trợ cho microphone và có cả nút điều khiển ở đây. Đó. Và bên trong mỗi em tai nghe iFox Earbuds Aurora này thì chúng ta sẽ được tặng kèm là 2 cặp nút cao su, chính là hai cái này để thay thế backup cho anh em trong trường hợp mà mất hoặc là chúng ta bị bẩn thì chúng ta cần thay. Có thể nói rằng iFox Aurora thì có một cái phong cách khá là trang nhã và màu sắc của nó khá là tinh tế luôn. Và cái công suất của nó mình nghĩ rằng với một cái cặp tai nghe nhét tai earphone như này mà màng loa 10mm với chế độ nhét tai in-ear thì mang lại cái âm thanh khá là sống động. Đồng thời thì nó cũng hạn chế cái tiếng ồn xung quanh, lọc tạp âm khá là tốt. Đó là cái với chiếc tai nghe iFox Aurora này thì nó sẽ có một nút điều khiển từ xa và có một microphone ở trên này, cho phép mà người dùng có thể điều khiển nhạc và thậm chí là mình có thể nhận được cuộc gọi khi các bạn đang đeo tai nghe và đi trên đường chẳng hạn. Ở đằng sau thì sẽ có thông tin khá là chi tiết về hãng iFox. iFox thì có hai cơ sở, một là cái hướng mà thị trường mà xuất khẩu sang Mỹ thì họ sẽ sản xuất ở Shenzhen, China. Còn nếu mà sản xuất ra cái thị trường quốc tế thì họ sẽ có một cơ sở ở Iceland. Đó, và cái sản phẩm này sẽ bảo hành 1 năm. Ở dưới này thì cũng có cái thông số chi tiết về kỹ thuật cho anh em là thích tìm hiểu về nó. Ví dụ như con này nó sẽ cái điện trở là 16 ohm này, độ nhạy là 100 decibel như mình vừa nói, tần số sẽ là 20 đến 5 Hz và chiều dài cáp là 1,25m nhá. Đấy, driver unit là 10mm. Đó. Mình sẽ mở ra bên trong cho anh em xem cái tai này như thế nào nhá. Cái này nguyên niêm phong nhưng mà sẽ có siêu niêm phong ở đây. Cái này trước thì mình đã có video mở hộp rồi. Hôm nay sẽ là video trên tay và thực nghiệm test luôn. Đó, như là bên trong của em tai nghe iFox Aurora. Và hãng sẽ tặng kèm cho anh em một cái 2 cặp. Nó sẽ có 2 cặp đây, sơ cua. Đây chính là những cái đầu cao su để nhét vào tai này. Đó. Chúng ta sẽ có 2 cặp để có thể backup nha các bạn, để phòng cho các bạn trường hợp là bị thất lạc, mất hoặc là bị bẩn chẳng hạn. Cái này mình nhét vào tay dùng thời gian thì nó cũng kiểu khá là bẩn như vậy, nên là hãng cũng rất là tinh tế khi tặng cái bộ này. Rồi chúng ta sẽ đi vào nhân vật chính, đó chính là em tai này. Đấy nha, mình sẽ gỡ ra cho anh em này. Chúng ta sẽ review và test luôn. Đó. Đây, chiều dài cáp sẽ là 1,25m nhé, khá là dài. Mình chắc là mình cũng sẽ không bung cái này ra đâu. Đây, anh em có thể thấy rằng cái dây của cái Aurora này thì nó bọc một lớp gọi là, theo mình thấy đây nó có một lớp cũng như là kiểu silicon nhựa ở ngoài ấy. Cái này để giúp chống nước anh em, khá là tốt. Và bên trong lõi cáp thì mình có thể thấy rằng nó twist, tức là nó được xoắn. Cái xoắn này thì giúp gia cường độ chắc chắn cho những cái tai nghe này. Cũng rất là xịn luôn bạn, nhìn cái chiều cáp này. Với cái lớp mà bọc ở bên ngoài này giúp anh em có thể rất sport luôn. Chúng ta có thể đi ngoài trời, vận động thể thao, không sợ mưa luôn. Rồi, bây giờ đến 2 cặp tai nghe thì có một cái điều hết sức đặc biệt, đó là cái tai này. Các bạn có thể thấy rằng hãng này họ không làm kiểu tai nghe thẳng mà nó sẽ hơi lệch đi các bạn. Đó. Cặp tai nghe nó sẽ hơi lệch, các bạn nhìn thấy không? Nó hơi lệch nhá. Đó, đấy. Nó không thẳng như là tai nghe của iPhone hay là tai nghe của Samsung mà nó hơi lệch đi. Bây giờ mình bỏ cái phần cao su cho anh em xem này. Đây là cái màng loa này. Cái này mình có thể thay được nhá. Đây với em này, anh em xem cái màng loa này. Bên này thì rất xảo hơn bên kia, mình thấy nó có một cái vết gì ấy. Đó. Đó. Cái này bằng nhựa nhưng bạn. Ở đây thì nó có cái logo của iFox này.
viết tắt của chữ Y và chữ F. Trời ơi, cái này nhìn như kiểu dấu phát xít vậy. Đó, để các bạn có thể cắm cái này. Rồi, và đặc biệt nữa chính là cái phần mic. Phần mic ở trên tai nghe đây, anh em sẽ thấy rằng nó sẽ có một cái lỗ mic và có một cái nút điều khiển chuyển hướng cuộc gọi ở đây. Đó. Và cái phần đầu cáp thì chỉ sử dụng cái jack truyền thống là 3 khớp 3.5. Cái này thì mình có thể cắm mobi, laptop, tablet. Nói chung là cắm được hầu hết các cái chuẩn 3.5 này. Rồi, bây giờ mình sẽ nghe thử xem cái chất lượng âm thanh của cái tai này như thế nào. Bây giờ mình sẽ đeo thử cái tai nghe này nha các bạn. Đó, đây, Aurora này. Rồi, thế nào. Đầu tiên là đây cho anh xem này. Nó khá là đặc dị luôn bạn, nó hơi lệch lệch. Bây giờ mình sẽ xem bên nào là bên trái, bên nào bên phải nào. À, đây đây. Anh em để ý ở trên chỗ gốc này này, nó sẽ có ghi là chữ R. R ở đây thì sẽ là bên right. Mình sẽ đeo bên này là bên tay phải nhá. Còn bên này thì nó sẽ khác một chữ là L, sẽ là LED. Mình sẽ đeo bên này bên tay trái này. Đó. Như vậy, đầu tiên là khi mình nhét cái này vào, khi chưa bật nhạc gì cả, mình cảm giác rằng là nó cách âm khá là tốt. Tức là những cái tiếng xung quanh ở ngoài khi mà mình đeo này, khi mình chưa mở nhạc nhá, thì mình có cảm giác như đeo một cái nút nó bịt tai ấy. Đó, cũng khá là ấm luôn. Rồi, bây giờ mình sẽ bung hẳn cái sợi dây này cho anh em xem nó dài bao nhiêu nhá. Và theo nhà khuyến cáo thì nhà sản xuất thì cái này nó sẽ dài 1,25 m. Và dây này nó rất là dai luôn anh ạ. Sự rất là dai, cứng chắc, xịn. Dây này nó không giống như là những loại dây rẻ tiền tai nghe 10k hay 15k trước mình làm video. Tai nghe của nó rất là chắc chắn luôn. Dây này kiểu như anh em dẫm lên có khi chưa chắc được đâu. Còn nếu mà những loại tai rẻ tiền 15k thì nó rất dễ dứt. Cái dây này cảm giác nó rất là xịn luôn. Nhưng mà đến cái phần tách tai này thì sợi nó sẽ mỏng hơn nha. Tại vì cái này nó sẽ là loại đôi. Đó, 2 kênh trái phải. Đó. Bây giờ mình sẽ cắm thử vào và nghe thử chất lượng âm thanh thế nào. Đầu tiên mình sẽ nghe thử cái tai nghe này trên chiếc laptop này. Đó. Ta nghe thử chất lượng âm thanh thế nào nha. Jack 3.5 thì các bạn có thể cắm được hầu hết các thiết bị. Rồi mình sẽ mở nhá. Cảm nhận đầu tiên khi nghe đó chính là khá là ngon. Âm nó rất là chắc, bass tốt, che tốt. Hầu như là mình không nghe cái tiếng lọt ở bên ngoài lọt vào luôn. Ngay ở khi mình nói thì mình cũng không nghe thì mình nói gì luôn nữa. Đó. Không biết là anh em có cảm nhận được cái tiếng mà nó lọt người ngoài này ra không? Rồi, bây giờ mình sẽ test thử xem là cái độ mà nó lọt âm nó sẽ như thế nào. Đây. Anh em nghe thấy không? Tiếng nó rất là chắc, rất là nảy luôn. Bây giờ mình sẽ để vào sát cái phần mic để quay cho anh em nghe thấy cái chất lượng thanh nó như nào nhá. Nghe khá là tốt, âm rất là chắc, rất là đầy đặn luôn. Đúng là xịn sò cả. Cái tai nghe mà giá 319k đúng là chất lượng nó khác hẳn với cái tai nghe 200k cũng đã thấy khác rồi. Chất lượng rất là thích luôn, nghe rất là sướng luôn anh em. Và thêm vào nữa cái trải nghiệm của mình là khi mình cảm giác nhét tai này. Một số cái dòng earphone thì khi các bạn nghe một thời gian, chúng ta nghe lâu lâu chẳng hạn, có cảm giác nó rất là vướng và nó rất là ngứa tai luôn đấy. Đó là lý do vì sao mình thấy rất nhiều bạn không thích dùng earphone, tức là tai nghe nhét tai này. Nó sẽ bị ngứa ở tai. Nhưng mà cảm nhận của mình khi dùng thử cái này khoảng cũng chỉ mới trải nghiệm thôi ấy. Nhưng mà thấy nó cũng khá là êm và nó không nút quá sâu vào trong lỗ tai anh em ạ. Đây là cái vành này, nó nút vừa cái tai mình thôi, nó không nhét quá sâu và nó khiến cho mình không cảm giác bị thốn, đó, không bị vướng, không bị ngứa. Đây cho cậu nghe trước này. Tiếng rất là rõ đúng không? Rất là chắc luôn. Đeo rất là thích các bạn. Và một cái điểm mà mình thấy rất đặc biệt của tai nghe này đó chính là họ thiết kế một kiểu dáng nó hơi lệch đi một chút anh ạ. Chính vì nó lệch như này thì mình đeo nó sẽ không bị, tai nó sẽ không bị
cái vành này nó rất nhiều cái mà tai này nó sẽ bị đè lên cái vành này, nhưng mà cái này họ làm kiểu nó thoát khỏi cái này, nó đè, nó lệch ra này để cho là phù hợp với những cái vành tai của mọi người ấy. Nó là một thiết kế mình nghĩ rằng rất là sáng tạo luôn, đeo rất là sướng luôn đấy, tiếng ngon. Rồi bây giờ mình sẽ thử xem, chúng ta thử nghe trên điện thoại xem chất lượng âm thanh như thế nào nhé. Rồi và tiếp theo thì mình sẽ thử cái chiếc tai nghe Aura này trên, chúng ta nghe thử trên chất lượng của Mobi như thế nào nhé. Rồi mình sẽ test thử một bài nhạc bất kỳ ở đây. Đó. Cái này là quảng cáo. Rồi chúng ta sẽ test thử bài nhạc này nhé. Khi cắm cái này thì các bạn nhớ phải tăng âm lượng nhá. Nghe sướng lắm, nghe phê cực luôn đấy các bạn. Nghe ngon y như là tốt vậy. Bị tuột. Không biết anh em có nghe được lọt tiếng từ ngoài này ra không? Chúng ta thử xem nó bị lọt tiếng ra ngoài không nhá. Mình đang xí sát tay vào mic. Thật sự nghe rất là đã, rất là phê luôn anh ạ. Để cho anh em nghe thử nhá. Mình sẽ gì đây, chúng ta nghe thử xem nó độ lọt tiếng như nào. Đấy, nghe ở ngoài thôi mà nó đã to như này rồi, mình nhét vào tai có biết nó phê cỡ nào luôn. Đây cho anh em nghe thử cái chất lượng âm thanh này. Trời, đúng vậy, nó đang chuyển nhạc. Đó, nghe rất chắc, rất đã không? Cảm nhận thực sự là nghe rất sướng luôn anh ạ, đã cực kỳ luôn. Đó, cái cảm giác đầu tiên là khi đeo vào cũng đã thấy nó rất là hợp, rất là ấm tai rồi. Có chất lượng nhạc thì nghe cũng cực kỳ ngon luôn. Thật sự là nó feel luôn cho bài hát. Đó. Nhân tiện đây thì mình sẽ thử test luôn là, ví dụ đây, cái tay bên này sẽ là tay bên phải đúng không? Bây giờ mình sẽ thử cháo nhá. Bên phải chúng ta đeo từ bên trái xem là cái cảm nhận nó sẽ có sự khác bọt gì không. Như vậy nó sẽ hơi lệch đi này. Cái cảm giác của mình khi mà đeo lệch tai thì nó không, nó gắn vào tai nó cứ bị tụt ra anh ạ. Đây này, cái này nó sẽ đè vào cái vành này tai của mình này, và cái lỗ cái ống này nó sẽ không đi sâu trong lỗ tai anh em ạ. Đây là theo mình nghĩ rằng cái mà họ thiết kế như này cũng là một cách để gọi là chống mà chúng ta đeo bị lệch kênh trái kênh phải. Đó, chứ không phải thứ nhất là để nhét sâu đâu, mà thứ hai nó cũng để chống lệch tai luôn. Đó, đây nó cứ lỏng khơi ra anh em thấy không? Đấy nhá, đấy, đeo không đúng tai của nó, còn đeo đúng thuận chiều nhá, tay kênh trái này, nó rất là chắc luôn này. Đó. Rồi như vậy thì ngày hôm nay thì mình đã có bài video trên tay đánh giá chi tiết về chiếc em tai nghe eForce Aurora này. Và cảm nhận của mình về cái chiếc tai nghe này, thứ nhất là cái kiểu dáng của nó thiết kế rất là đặc biệt và đeo rất là sướng tai, không bị ngứa tai, vướng tai gì cả. Chất lượng âm thanh thì rất là tốt, bass rõ, chest rõ, nghe rất là sướng, rất là feel nhạc luôn, nghe tiếng rất là ấm. Và cái nhược điểm của tai nghe này, thật sự trong cái bài test này mình chưa tìm ra nhược điểm của cái tai nghe này. Thật sự nó chưa có một cái nhược điểm nào cả. Có chăng là giá thành với 319k thì có lẽ là cũng sẽ khá là cao. Một số anh em mà khi mua tai nghe có lẽ là cũng sẽ phải cân đối kinh tế một chút. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo nhé. Chi tiết về link sản phẩm thì mình sẽ để trong phần mô tả video, có thể thích bấm vào mua. Ok, xin chào các bạn.